Chào mừng tất cả quý khán thính giả đang nghe podcast Viết cho em, nơi chuyên chia sẻ về những kiến thức cũng như kinh nghiệm xoay xung quanh chủ đề tình yêu và cuộc sống thông qua những lá thư. Ở video trước, chúng ta đã cùng nhau lắng nghe những chia sẻ rất tâm tình của bác Hàn cư sĩ về chủ đề tâm lý của những người cao tuổi. Thay mặt cho bác Hàn cùng toàn bộ ekip chương trình, mình xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới sự quan tâm và ủng hộ của các bạn. Nếu bạn chưa nghe qua hoặc muốn nghe lại, thì mình có để link ở trong phần pin comment. Tuần này podcast Viết cho em nhận được một lá thư từ một khán thính giả tên là anh Vũ. Lá thư mang tên Làm thế nào để yêu một ai đó. Mời các bạn cùng lắng nghe. Sài Gòn một đêm đầy gió. Xin chào tất cả các bạn. Đã quá lâu rồi mình đã không viết thư cho một ai đó. Hôm nay, giữa không khí se lạnh của mùa đông gần về, mình ngồi trong một quán nước với ánh sáng dịu dàng, tiếng nhạc du dương, thoang thoảng hương cà phê ngào ngạt, tay cầm cây bút cũ kỹ và viết từng dòng chữ cho bạn. Một điểm chung của tất cả chúng ta là ai ai cũng muốn được người khác yêu thương, quan tâm. Tuy nhiên, như một lẽ thường tình, để được người khác yêu thương, việc đầu tiên chúng ta cần làm là yêu thương người khác. Do đó, chủ đề mình muốn chia sẻ ngày hôm nay có tên là Làm thế nào để yêu thương ai đó. Để có thể trả lời cho câu hỏi này, trước tiên chúng ta cần phải hiểu thế nào là tình yêu, đặc trưng của tình yêu là gì. Điều đó rất quan trọng, vì bạn cần hiểu về tình yêu thì mới có thể trao nó đi một cách trọn vẹn. Sau đó, chúng ta sẽ đi đến với những nguyên tắc để yêu thương người khác. Một vấn đề xin được lưu ý khi nói đến tình yêu trong lá thư này là đang nói đến tình yêu một cách phổ quát. Nó có thể là tình yêu giữa cha mẹ với con cái, vợ chồng với nhau, anh em trong gia đình, bạn bè đồng nghiệp, chứ không chỉ là tình yêu giữa nam và nữ. Tình yêu, một cụm từ đã làm biết bao nhiêu triết gia, nhà văn, nhà tư tưởng suốt hàng ngàn năm nay đã cố gắng định nghĩa, phân tích, thảo luận về nó. Đây là một trong những khái niệm vừa phổ quát cũng vừa phức tạp, nên bạn có thể tìm được rất nhiều các định nghĩa, phân tích về tình yêu ở đủ mọi khía cạnh. Riêng với mình, nếu phải định nghĩa thì mình sẽ chọn định nghĩa tình yêu của Thánh Thomas Aquino. Yêu là muốn điều tốt cho một ai đó. Một định nghĩa đơn giản, dễ nhớ, nhưng gói gọn được căn tính của tình yêu. Vậy, tình yêu có những đặc trưng nào? Đặc trưng đầu tiên, sự trao ban. Sự trao ban trong tình yêu là hành động cho đi mà không toan tính, không đòi hỏi sự hồi đáp, mà là dâng hiến điều tốt đẹp nhất cho người mình yêu thương. Điều được trao ban có thể là quà tặng vật chất, thời gian, năng lượng, cảm xúc, hoặc thậm chí là sự thấu hiểu, lòng kiên nhẫn. Thật không khó để thấy những hành động thể hiện tình yêu qua sự trao ban. Ví dụ như một chàng trai vẽ tranh tặng cho một cô gái, một cô bé nấu ăn và mang cơm cho một người cô ấy thương, một người xa lạ trao nụ cười cho một người xa lạ khác, hoặc như những người viết thư và gửi về cho podcast Viết cho em. Họ cũng trao tặng những kinh nghiệm, kiến thức của họ cho cộng đồng. Vậy nên, hành động viết thư cũng là một hành động thể hiện tình yêu đối với thính giả. Có thể nói rằng, sự trao ban là đặc trưng dễ nhận thấy nhất trong tình yêu. Và nó thường đi kèm với niềm vui của người trao ban. Trong tất cả ví dụ trên, mọi người đều mang cho mình một niềm vui khi trao ban điều mà mình có. Dù người nhận có thể vui hay không, nhưng bản thân người trao ban, họ đã có niềm vui riêng của họ rồi. Trong cuộc sống, một mối quan hệ tràn đầy tình yêu chắc chắn có sự trao ban. Tuy nhiên, nếu một mối quan hệ chỉ có sự trao ban mà thôi, thì vẫn chỉ là một mối quan hệ hời hợt, chỉ dừng ở bề mặt, mang tính chất xã giao hoặc tạm thời. Vì niềm vui của sự trao ban là cảm xúc, mà cảm xúc thì không tồn tại mãi, nên tình yêu chỉ có sự trao ban cũng không thể tồn tại được lâu. Mối quan hệ tràn đầy tình yêu cũng cần những đặc trưng khác, và hãy cùng mình đi đến với đặc trưng tiếp theo, sự hy sinh. Sự hy sinh trong tình yêu là hành động đặt lợi ích của người khác lên trên lợi ích của bản thân, sẵn sàng làm những điều khó khăn để bảo vệ
hoặc giúp đỡ người khác. Sự hy sinh thường đòi hỏi sự chịu đựng hoặc tổn thất cá nhân. Nó có thể mang cảm xúc không vui khi mới bắt đầu hành động. Tuy nhiên, cảm xúc không vui đó sớm biến mất do lý trí của người hy sinh đã lựa chọn việc này. Sự hy sinh đặc biệt dễ nhận thấy nhất trong các tình huống khó khăn hoặc nguy hiểm, chẳng hạn như một người vợ một mình nuôi con để chồng lên thành phố đi học. Một người chồng chấp nhận từ bỏ cơ hội việc làm ở thành phố để về quê cùng vợ con. Một người chị chấp nhận đi làm thêm để gửi tiền cho người em đi học. Hay như cách đây mấy tuần, mình có cơ hội được gặp bạn Hảo Miên. Cô bé đã viết lá thư đầu tiên cho podcast với tựa đề tranh luận hay tranh cãi. Hảo Miên chia sẻ rằng để có thể viết được lá thư đó, cô bé đã phải dành khá nhiều thời gian để tìm hiểu về vấn đề này. Và thậm chí cô ấy đã hy sinh vài cuộc hẹn với bạn bè để dành thời gian hoàn tất lá thư. Qua đó, chúng ta có thể thấy rằng bạn Hảo Miên đã có sự hy sinh cho độc giả, và đó cũng là một biểu hiện của một tình yêu cho mọi người. Cuối cùng, mình xin chia sẻ đặc trưng thứ 3, sự ở cùng. Đúng như cái tên gọi của nó, sự ở cùng là việc bạn lựa chọn ở lại trong mối quan hệ, lựa chọn ở cùng người khác dù cho mọi người rời đi, dù cho hoàn cảnh có khó khăn. Sự ở cùng thường đi kèm với sự cho đi và sự hy sinh. Bạn có thể thấy tình yêu được thể hiện qua sự ở cùng qua một số ví dụ như khi nghe tin người bạn đang rất buồn vì mới chia tay bạn gái, bạn bè trong nhóm đã mời chàng trai đi uống nước tâm sự. Việc tâm sự có lẽ chẳng giải quyết được vấn đề chia tay, nhưng sự hiện diện của những người bạn phần nào cũng làm cho chàng trai vơi bớt đi nỗi buồn của mình. Hoặc như người mẹ mình bị ốm phải nằm bệnh viện, bố thể hiện tình yêu đối với bà qua việc liên tục ở cùng bà trong suốt nhiều năm tháng. Bố không phải là bác sĩ, không biết chữa bệnh, nhưng việc bố luôn ở cùng mẹ giúp cho mẹ cảm thấy yên tâm trong những năm tháng bệnh tật. Đó là điều mà 10 người bác sĩ cũng chẳng thể làm được. Hay như chuyện tình của một anh bạn mình, khi hai người mới chỉ là bạn bè của nhau thì anh ấy đã biết cô này bị vô sinh. Dù vậy, anh ấy vẫn quyết định yêu và ở cùng cô ấy. Vì chưng, tình yêu của anh lớn hơn tất cả, vượt qua được sự khiếm khuyết của cơ thể. Anh ấy nói với mình rằng mai mốt nếu vẫn không thể có con thì nhận con nuôi, hoặc hai vợ chồng sẽ dành thời gian để lo cho các hoạt động xã hội, chăm sóc trẻ mồ côi. Quả thực, tình yêu của anh ấy vượt qua những rào cản ngăn trở mà biết bao người không thể vượt qua được. Vậy là mình đã chia sẻ 3 đặc trưng của tình yêu, đó là sự treo ban, sự hy sinh và sự ở cùng. Qua đó, bạn có thể biết được những hành động nào là hành động chứa đựng tình yêu. Tiếp theo, mình xin chia sẻ vài gợi ý để có thể mang yêu thương đến cho một ai đó. Xin lưu ý rằng đây là một chủ đề lớn, có rất nhiều câu trả lời tùy theo góc nhìn của mỗi người. Vậy nên, những gợi ý này chỉ dựa vào kinh nghiệm cá nhân của mình. Do đó, nếu bạn có những suy nghĩ hay bổ sung gì, xin cho mình biết nhé. Lời khuyên đầu tiên, kết nối với nguồn mạch của tình yêu. Sẽ thật dễ dàng để bạn có thể trao yêu thương cho những người mà bạn thương mến, nhưng không hề dễ để bạn có thể trao yêu thương cho những người xa lạ, thậm chí là người bạn ghét. Với những trường hợp như thế, bạn sẽ thường nói rằng tôi không có đủ tình yêu để có thể đối xử tốt với những người như họ. Bạn có thể thấy khi một chiếc điện thoại bị hết pin, bạn cần kết nối nó vào nguồn điện. Cũng tương tự như thế, khi bạn không có đủ tình yêu để trao yêu thương cho một ai đó, bạn cần kết nối bản thân với nguồn mạch của tình yêu. Nguồn mạch tình yêu ở đây, mình muốn nói đó chính là tấm gương của các vĩ nhân, những người lan tỏa yêu thương cho mọi người qua việc cho đi, hy sinh, ở cùng nhân loại như Chúa Giêsu, Phật Thích Ca, mẹ Teresa Calcutta, hoặc bất cứ ai thấy đáng để cho mình noi gương. Việc đọc tiểu sử, suy gẫm, noi gương, bắt chước các vĩ nhân là cách tuyệt vời bạn có thể kết nối được với nguồn mạch yêu thương. Xét về yếu tố này, thì người theo đạo Công giáo có một lợi thế rất lớn. Bản thân tên của đạo Công giáo còn có cái tên khác là đạo yêu thương, và người mà các tín hữu tôn thờ
đó là Thiên Chúa và Đấng ấy cũng là tình yêu. Vậy nên, một người Công giáo nếu theo đạo đúng nghĩa chắc chắn sẽ sống yêu thương. Ở đây, mình không phải quảng cáo cho đạo Công giáo, nhưng sự thật là người Công giáo có ưu thế hơn về mặt này. Tuy nhiên, nói đi cũng phải nói lại. Việc bạn sinh ra trong một gia tộc tỷ phú suốt 2.000 năm không có nghĩa là bạn sẽ tận dụng được ưu thế đó để có một cuộc sống tràn đầy yêu thương hạnh phúc. Mình đã gặp khá nhiều các bạn thuộc tôn giáo khác, cũng như các bạn không thuộc tôn giáo nào, và mình phải công nhận rằng họ sống tốt hơn so với nhiều người Công giáo mà mình biết. Từ đó mới thấy rằng việc bạn biết có một nguồn mạch và việc bạn có kết nối với nguồn mạch đó hay không là hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Lời khuyên thứ hai, áp dụng công thức yêu thương. Công thức yêu thương tổng quát đó là nếu điều gì đó tốt lành thì bạn hãy làm nó. Nếu bạn không thể làm thì ít nhất đừng làm điều gì xấu cả. Mình thường nhắc lại với bản thân nguyên tắc này trước khi đến thăm gia đình bạn bè. Đó là khi mình đến nhà nào, nếu không thể mang điều gì đó tốt đẹp cho họ thì ít nhất cũng đừng để họ thiệt thòi điều gì cả. Vậy nên, khi ở nhà người khác, mình luôn dọn dẹp và sắp xếp lại đồ đạc nhà họ như lúc ban đầu, thậm chí còn sạch hơn cả lúc nhận phòng. Nhờ nguyên tắc này mà mình đi đâu cũng được mọi người tiếp đón và được mời đến nhà chơi rất nhiều lần. Tuy nhiên, cuộc sống vốn không đơn giản như ta nghĩ. Đặc biệt trong thời đại phức tạp như ngày nay, thì chỉ yêu thương là không đủ. Chúng ta cần phải có sự khôn ngoan như ngọn đèn dẫn đường đưa lối. Bạn của mình là một lập trình viên. Trên đường đến thăm người yêu, anh ấy gặp một cậu bé xin tiền tại ngã tư đèn đỏ. Anh động lòng thương và mong muốn cho cậu bé tiền. Tuy nhiên, anh quan sát thấy gần đó là người cha của cậu bé cũng đi xin tiền, và ông ấy có biểu hiện giống như người nghiện ma túy. Sự khôn ngoan giúp anh ta nhận ra rằng nếu anh đưa tiền cho cậu bé thì khả năng cao số tiền ấy sẽ bị người cha mang đi mua thuốc. Vậy nên, anh quyết định sẽ không đưa tiền cho cậu bé. Thay vào đó, anh đưa cho cậu bé một cái bánh và vài viên kẹo mà anh có sẵn trong túi. Cậu bé vui ra mặt, cúi chào cảm ơn vì đang đói mà nhận được bánh kẹo. Qua đó, ta thấy rằng hành động khôn ngoan của anh vừa thể hiện được tình yêu, vừa không tạo điều kiện cho người cha làm điều xấu. Sau đó, anh lại tiếp tục chuyến đi của mình. Khi đến nhà người yêu, anh thấy cô ấy đang buồn vì máy tính của cô ấy đã ngừng hoạt động. Là một kỹ sư máy tính, anh biết được lỗi này là do linh kiện bị lỏng, cần tháo máy rồi lắp thiết bị lại. Anh dự tính sẽ làm điều tốt bằng cách tháo máy tính và sửa nó. Tuy nhiên, sự khôn ngoan mắt bảo anh rằng anh không nên làm thế, vì làm như vậy sẽ khiến máy không còn được trung tâm bảo hành. Thế là anh quyết định sẽ chở cô ấy đi bảo hành máy. Hành động khôn ngoan của anh vừa thể hiện được tình yêu, vừa không làm cho máy tính của cô gái mất bảo hành. Đó chỉ là một câu chuyện trong cuộc sống cho thấy vai trò quan trọng của sự khôn ngoan. Và mình tin rằng bạn có thể liệt kê hàng loạt những hành động cụ thể trong cuộc sống cần đến sự khôn ngoan dẫn dắt. Tuy nhiên, bạn đã bao giờ gặp một trường hợp thế này chưa? Đó là bạn biết điều đó là yêu thương. Sự khôn ngoan cũng cho bạn biết đó là việc đúng đắn nên làm, nhưng bạn lại không dám để thực hiện điều đó. Đó là lúc bạn cần sự can đảm làm những điều bạn cho là đúng, can đảm làm những điều bạn cho là yêu thương. Dù hoàn cảnh khó khăn khiến bản thân ngập ngừng, chùn bước, chỉ muốn né tránh hay thỏa hiệp, thì bạn lại càng cần có sự can đảm. Để có được sự can đảm, bạn hãy quay lại với lời khuyên thứ nhất, kết nối với nguồn mạch của tình yêu. Qua tấm gương của những vĩ nhân bạn muốn bắt chước, bạn sẽ thấy trong cuộc đời của họ chắc chắn cần nhiều sự can đảm để họ sống yêu thương. Và qua việc bạn bắt chước sự yêu thương của họ, bạn cũng sẽ bắt chước luôn sự can đảm. Ngoài sự can đảm ra, nếu bạn còn thiếu điều gì, bạn hãy quay lại với tấm gương của các vĩ nhân mà bạn đã chọn. Tấm gương của các ngài sẽ cho bạn những gì bạn cần thiết để có thể mang yêu thương đến cho mọi người. Vậy là qua lá thư này, các bạn đã biết được
Yêu là muốn điều tốt cho một ai đó, và tình yêu được thể hiện qua sự trao ban, sự hy sinh và sự ở cùng. Bạn cũng biết được 2 lời khuyên để có thể đem yêu thương đến cho mọi người. Lời khuyên thứ nhất là kết hợp nguồn mạch tình yêu thông qua việc noi gương các vĩ nhân. Lời khuyên thứ hai là nếu điều gì đó tốt lành thì bạn hãy làm nó. Nếu bạn không thể làm thì ít nhất đừng làm điều gì xấu cả. Ngoài ra, cần có sự khôn ngoan và sự can đảm để thực hiện nguyên tắc này. Trước khi kết thúc lá thư, mình xin gửi đến các bạn một tâm tình của một người mà mình rất thích. Những dòng sông không tự uống nước của mình, cây cối không ăn trái của chính mình, mặt trời không chiếu sáng cho chính nó, và những bông hoa không tỏa hương thơm cho bản thân chúng. Sống vì người khác là một quy luật của tự nhiên. Chúng ta được sinh ra để giúp đỡ lẫn nhau, dù khó khăn đến đâu. Cuộc sống thật tuyệt vời khi bạn hạnh phúc, nhưng còn tuyệt vời hơn nữa khi người khác hạnh phúc vì bạn. Đó là những gì mình muốn chia sẻ cùng bạn. Ước nguyện rằng bạn có thể mang yêu thương cho tất cả mọi người, và bạn cũng sẽ được mọi người yêu thương như cách mà bạn đã yêu thương người khác. Ký tên anh Vũ. Cảm ơn anh Vũ cùng những lời chia sẻ của bạn. Còn các bạn có suy nghĩ gì về chủ đề ngày hôm nay không? Hy vọng rằng sau khi nghe lá thư này, các bạn sẽ biết cách để yêu thương một ai đó. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, còn chần chờ gì mà không để lại một like, share và comment ở phía dưới phần bình luận. Hãy follow kênh, nhấn theo dõi và nút chuông thông báo để nhận thông tin về những video sắp tới của chúng mình nhé. Bởi vì những đề tài như vậy không có quá nhiều người theo dõi, nên nếu như bạn muốn ủng hộ kênh, bạn có thể donate cho chúng mình qua tài khoản mà mình sẽ để ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn qua những lá thư sắp tới. Xin thân ái, chào tạm biệt.